Ở đây được fix của em. Tôi nghe tin đồn có đứa ghét tôi chẳng quan tâm ai ghét tôi thì đã sao. Tôi vẫn tươi cười, tôi vẫn yêu đời, bớt nói sau lưng đi để cho tâm thân thanh đời. Bạn đâu phải cha mẹ tôi ghét tôi cũng đâu có sao, không ưa gì tôi chắc tôi có ưa lỡ hẹn. Bạn nói ghét. Lê bung tỉa bay, cái nhọn tròn, để học sinh tham khảo. Lần đầu anh thấy gì? Giờ mình hớt tóc kiểu nào anh? Kiểu nào đẹp tư vấn em coi. Dạ, tìm em có hớt đầu đinh, cắt đầu môi và đầu ba giá. Nếu như anh sợ ba má thì em chảy cho anh 5 năm. Nhưng mà anh hơi dâm em sẽ cắt anh đầu xoay bát. Còn nếu như anh mát mát á, cạo chui lũi luôn. Ok, cậu là chọc luôn. Phải chọc luôn không? Lê bung tỉa bay. Like để có meme mỗi ngày.